Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đôi mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có mùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby can you say. Mai kia coi ngày, sao cái ngày nào thì nhà mình đóng con hay. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Đi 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 lắm như cây vô nhà thương, đi nghe vô nhà thương, đi nghe vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang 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 tình.